Đại dương. Nào, uống của thiếp đi. Đi mà, thêm chén nữa. Lại đây, Đại Nguyệt Vương đuổi thiếp đi. Nhìn thiếp. Nào. Đại vương. Tiểu mỹ nhân, không đợi được nữa à? Báo! Báo! Đại dương, không hay rồi, tướng quân Đại Càn Vũ Văn Chiêu dẫn binh đánh vào dương cung rồi. Cái gì? Mỹ nhân, nàng đợi ở đây. Ta lấy mạng chó săn của Đại Càn xong, sẽ quay lại từ từ hưởng thụ nàng. Không phiền Đại Nguyệt Dương di giá. Bổn hầu tự tiễn ngươi lên đường. Vũ Văn Chiêu, người đến rồi. Ngươi là... Tướng quân cẩn thận. Tiện nhân, ngươi dám phản bội ta? Ngươi là mật thám mà Ngụy Phong nói. Chính là nô gia. Không ngờ kẻ báo tin cho bổn hầu lại là một nữ nhân. Tướng quân, ngài đến muộn 3 ngày so với giao hẹn. 3 năm trước, nô gia có được cơ duyên, có thể thấy sinh tử của đời người. 7 ngày trước, ta thấy Đại Nguyệt Dương hôm nay sẽ tận số. Vậy nên mới gửi thư để ngài công phá cung điện. Nhìn thấu tử cục của kẻ khác. Đây... Vậy ngươi nói xem, tử cục của bổn hầu là khi nào? Tướng quân sẽ phải bỏ mạng ở pháp trường Kinh Thành. Bởi hình phạt trảm quyết. Tướng quân sẽ bỏ mạng ở pháp trường Kinh Thành. Bởi hình phạt trảm quyết. Vũ Văn thế gia là thế gia trăm năm, sao có thể vì lời nguyền của ngươi mà sụp đổ? Nói, kẻ nào phái ngươi tới? Không phải là lời nguyền. Nô gia nói đều là sự thật. Tướng quân sẽ mất mạng vào mùa thu năm sau. Hạng lừa đảo giang hồ như ngươi ta gặp nhiều rồi. Nói, ngươi tiếp cận ta rốt cuộc có mục đích gì? Nếu như ngài không tin, có thể cùng nô gia cộng cảm. Cộng cảm? Cùng chung nỗi đau, ngũ cảm tương thông. Sau khi cộng cảm, ngài có thể cùng hưởng năng lực của ta. Đến lúc đó, ngài có thể tận mắt thấy được tử cục của mình.
Cái gì? Tướng quân từ Đại Nguyệt mang về một mỹ cơ sao? Trong quân đồn đại, đêm qua tướng quân đã qua đêm trong liều của ả ta. Sao chàng có thể mê đắm tiện nhân Đại Nguyệt đó? Tướng quân, ngươi đi cộng cảm với cô ta, rõ. Khoan đã. Sao hả? Không diễn tiếp được nữa à? Nô gia đang đợi một người. Phu quân. Phu quân, trong quân đồn đại, chàng bị một yêu nữ Đại Nguyệt mê hoặc có thật không? Đoan Dung, ta đợi được ngươi rồi. Ôn Chỉ, kẻ xấu xí như ngươi mà tốt số vậy sao? Không ngờ lại là công chúa của Đại Càn. Vinh hoa phú quý này phải là của ta. Các người muốn làm gì? Thay ngươi vào cung nhận thân. Ta xem tỷ là tỷ muội tốt, vậy mà tỷ. Trước vinh hoa phú quý, tỷ muội có là gì chứ? Đừng nói là tỷ muội, cho dù là phụ mẫu huynh đệ, ta đều có thể dứt bỏ. Hôm nay, ta sẽ dùng di vật của mẫu thân ngươi để tiễn ngươi lên đường. Tam Cửu, đi theo ta tới hoàng cung nhận thân. Rõ, Đoan... À không. Rõ, công chúa. Đoan Dung, nàng vào cung làm công chúa, vậy hôn ước của chúng ta tính sao? Người uy hiếp ta. Không dám. Ngươi hãy đi dứt xác của Ôn Chỉ ra bãi Tha Ma. Sau này chúng ta sẽ là người cùng thuyền. Kỳ thi xuân tới, danh vị thám hoa lan sẽ là của ngươi. Thật sao? Được, ta đi làm ngay. Không ngờ ngươi lại có thể đánh thức ta. Coi như chúng ta có duyên, ta ban cho ngươi một tạo hóa. Sinh tử có số, kiếp nạn do trời. Từ nay về sau, ngươi có thể nhìn thấu tử cục của người khác. Tiểu nữ, đa tạ phán quan đại nhân cứu mạng. Đợi tiểu nữ trả được thù, nhất định sẽ ngày ngày thắp hương cầu phúc cho đại nhân. Đoan Dung, ta đến tìm ngươi báo thù đây.
Hồ ly tinh ở đâu tới, dám yểm chú trong quân doanh sao? Người đâu? Lôi ả ta ra ngoài phạt trượng cho bổn cung ngay. Khoan đã. Cô ta có liên quan tới tồn vong của gia tộc Văn Vũ. Đợi bổn hầu kiểm chứng thực hư lời cô ta nói, rồi sẽ giao cho công chúa xử trí. Một kẻ do thám thì liên quan gì chứ? Đoàn Dung nghe lời của phu quân. Tướng quân, người mà nô gia chờ tới rồi. Ta muốn cùng người đó cộng cảm. Ta? Tiểu mỹ nhân, để ta thương ngươi. Sao ngươi nhìn trông quen mắt vậy? Ngươi làm gì? Cô ta nói đều là sự thật. Ta thấy rồi. Ta đã nhìn thấy tử cục của mình. Ta đã nhìn thấy tử cục của mình. Ta chính là chỗ này. Ta đã bỏ mạng ở. Tam Cửu, rốt cuộc ngươi đã nhìn thấy gì? Là cô ta. Là ngươi. Ngươi nhớ ra rồi. Công chúa, cô ta là ôn. Tam Cửu, tiện nhân, ngươi đã làm gì hắn? Vì sao ngươi lại lấy mạng Tam Cửu? Tướng quân, tử cục của Tam Cửu đã định, nhưng ta có thể nghịch thiên cải mệnh. Ta đang chứng minh cho ngài thấy có thể thay đổi tử cục. Nếu muốn bảo vệ được gia tộc Vũ Văn bình an, cần ta giúp ngài nghịch thiên cải mệnh. Ăn nói hàm hồ. Ngươi ngang nhiên hành ác tại phủ tướng quân, còn mưu đồ khô môi múa mép lừa gạt tướng quân sao? Người đâu? Giải yêu nữ này vào địa lao cho ta. Ngày mai bổn cung sẽ đích thân thẩm vấn. Tiện nhân này dung mạo có vài phần giống Ôn Chỉ. Tam Cửu đi rồi cũng tốt. Từ nay thế gian này bớt được một kẻ biết bí mật của ta. Tướng quân, cộng cảm vốn là chuyện tư mật. Nô gia chỉ cộng cảm với người tâm ý tương thông. Tên nô tài vừa rồi không xứng.
Phu quân. Vũ Văn tướng quân, nếu muốn bảo vệ gia tộc Vũ Văn bình an, cần ta giúp ngài. Nghịch, thiên, cải, mệnh. Phu quân. Tra rõ lai lịch của cô ta chưa? Ngụy Phong đảm bảo tình báo của cô ta không sai, hiểu rõ Đại Nguyệt như lòng bàn tay. Ngụy Phong? Gần đây hắn có gì bất thường không? Làm tròn chức trách, không gì bất thường. Đưa nữ nhân đó ra đây. Rõ. Tướng quân, nữ nhân này tâm cơ thâm hiểm, e là bất lợi cho ngài. Bổn hầu lại muốn xem thử nữ nhân này có bản lĩnh đến đâu. Không đợi được nữa à? Ngươi quả nhiên có ý đồ. Ta không có. Tướng quân không nghĩ ta lại sẽ ra tay chứ. Tướng quân không tin ta. Liên quan đến sinh tử của gia tộc, ta không thể không phòng. Tiếp tục đi. Dạ. Cút đi, cút đi. Sao mình lại mơ thấy cô ta chứ? Phu quân đâu? Phu quân? Phu quân? Không lẽ là chàng lén đi gặp ả nữ nhân Đại Nguyệt đó rồi? Giờ thì tướng quân đặt tin chưa? Giờ thì tướng quân đặt tin chưa? Tử cục này thay đổi được sao? Tất nhiên là có thể. Có điều... Có điều gì? Hôm nay vì chuyện của Tam Cửu, công chúa đã xem ta như cái gai trong mắt. Nếu ta ở lại trong phủ, ắt không sống quá 3 ngày. Phía Đoan Dung, bổn hầu sẽ tự xử lý. Từ hôm nay, ngươi đi theo bổn hầu, làm mưu sĩ cho ta. Chỉ cần tướng quân bảo vệ được ta chu toàn, ta sẽ giúp cho tướng quân. Nghịch, thiên, cải, mệnh.
Đau không? Vết thương nhỏ. Không sao. Tiện nhân, ta sẽ lấy mạng ngươi. Tiện nhân, ta lấy mạng ngươi. Ai? Phu quân, là ta. Đoan Dung à? Phu quân không ngủ, sao lại tới đây ngâm suối nước nóng vậy? Không ngủ được. Khuya rồi. Nàng cũng mau về nghỉ đi. Bổn cung cũng không ngủ được. Hay là để ta hầu phu quân ngâm mình? Nước này quá lạnh, không tốt cho sức khỏe của nàng. Phu quân, nữ nhân mà chàng mang về từ Đại Nguyệt đó trốn ở đâu rồi? Hay là giao cho ta, ta sẽ xử lý ả ta, không cần làm bẩn tay chàng. Cô ta vẫn cần dùng. Không phải ả ta đang trốn dưới nước chứ? Đoan Dung, Chàng, các người, hôm nay ta phải lấy mạng ả. Đoan Dung, yên phận chút đi. Tuyệt đối đừng để những lời đồn đại tầm thường kia hủy hoại danh tiếng của gia tộc Vũ Văn. Gia tộc Vũ Văn, gia tộc Vũ Văn. Chàng chỉ biết đến gia tộc Vũ Văn, trong lòng chàng không hề có Đoan ta. Dung, Hôm nay ta phải xem bộ mặt thật của ả tiện nhân này. Hôm nay ta phải xem bộ mặt thật của ả tiện nhân này. công chúa. Lão phu nhân mời người tới phủ Hàn Quyên. Mẫu thân, lúc này bà ấy gọi ta có việc gì? Liên quan đến việc tế lễ tiền Thái hậu. Sao ta lại quên mất chuyện này chứ? Ngươi về bẩm báo với mẫu thân, Đoan Dung lập tức về ngay. Rõ. Vừa rồi ngươi cắn ta. Không có. Ta không giỏi nín thở, sợ kinh động công chúa. Thế nên chỉ đành tự cắn tay mình để chịu đựng. Lẽ nào tướng quân đã quên giờ ta và ngài cộng cảm? Ta bị thương, ngài cũng sẽ thấy đau. Sau này đi lại trong phủ, hãy đeo mạng che mặt. Tại sao? Đoan Dung hay ghen, tránh nàng ta nhắm vào ngươi. Dạ, vừa đúng với ý ta. Cuối cùng cũng tóm được ngươi, tiểu tiện nhân. Trong hầu phủ này, đám hồ ly tinh muốn đeo bám vào tướng quân nhiều không đếm xuể. Nhưng hạng giả thần giả quỷ như ngươi là người đầu tiên. Nô gia không hề giả thần giả quỷ. Lời nô gia nói câu nào cũng là thật. Chỉ dựa vào mấy lời nói suông của ngươi mà dám đụng đến người của bổn cung. Ngươi to gan thật. Công chúa bớt giận. Tên nô tài đó đã ở bên cạnh người, vốn dĩ là một mầm họa. Nếu có ngày hắn sinh lòng phản bội, đầu quân cho thế lực khác, thì đó là một tai họa chí mạng. Ngươi có ý gì đây? Chẳng lẽ ả ta biết bí mật của ta và Tam Cửu? Tên nô tài đó vốn không nên sống. Nô gia chỉ là thay công chúa loại bỏ mối lo ngại này, để tránh ngày sau hắn phản bội người. Người rốt cuộc là ai?
Ngươi ôn chỉ. Không đúng, trên mặt cô ta không có sẹo. Giả lại, ôn chỉ đã bị đích thân ta xử lý rồi. Cô ta không thể là... Công chúa thấy mặt ta có vẻ rất là ngạc nhiên. Chẳng lẽ khuôn mặt này của ta khiến công chúa nhớ tới ai sao? Hỗn xược, phù dung, thay bổng cung giả miệng cô ta. Dạ. Công chúa, ta là mưu sĩ của tướng quân. Đụng tới ta chính là đụng tới tướng quân. Người dám đe dọa bổng cung sao? Người đâu? Lôi kẻ không biết điều này ra ngoài, đánh cho tới khi tắt thở. Đánh đi, Đoan Dung. Người đau đâu chỉ có một mình ta. Hãy để cho Vũ Văn Chiêu nếm thử. Lòng dạ trắng trết của ngươi, quyền lực đúng là một thứ tốt. Nhất là khi dùng để trừng trị đám tiện nhân thấp hèn. Khoái cảm này đúng là khiến cho người ta mê mẩn. Tướng quân. Ta bị thương, ngài cũng sẽ thấy đau. Người nói người có thể nhìn thấu tự cột của kẻ khác. Vậy ngươi thử nói xem, hôm nay ngươi có tận số không? Ta không biết khi nào mình mới tận số. Nhưng tuyệt đối sẽ không phải là hôm nay. Đại thù chưa báo, sao mà ta nỡ đi cho được? Vậy hôm nay bổn cung sẽ phải lấy mạng của ngươi, đánh cho tới khi tắt thở thì Rõ. thôi. Dừng tay. Dừng tay. Phu quân, sao chàng lại đến đây? Tướng quân, ta đau quá. Có phải ta đã tận số rồi không? Khi nãy ngươi ngông cuồng lắm mà. Giả vờ đáng thương gì chứ? Bổn hầu đã nói, Giang Chỉ là mưu sĩ của bổn hầu. Động vào cô ta là động đến ta. Phu quân, là do ả ta phạm thượng trước. Ta chẳng qua chỉ dạy dỗ ả một chút thôi. Dạy dỗ. Từng gậy của nàng đều nhắm thẳng vào chỗ hiểm. Rõ ràng nàng muốn lấy mạng cô ta. Sao chàng ấy lại biết? Phu quân, sao trên lưng chàng lại có máu? Tướng quân, ngài có đau không? Xin lỗi ngài, ta đã làm liên lụy ngài rồi. Ngô Thủ, thông báo toàn phủ, Giang Chỉ là khách quý của bổn hầu. Từ hôm nay, kẻ nào dám động đến cô ta thì hãy đem đầu đến gặp ta. Rõ. Phụ quân, Đoan Dung, ngươi rất yêu Vũ Văn Chiêu đúng không? Vậy thì ta sẽ cướp hắn, để ngươi nếm thử mùi vị bị mất đi người mình yêu. Ta đi gọi nha hoàn đến bôi thuốc cho ngươi. Tướng quân, đừng đi. Trong phủ tướng quân này, ai ai cũng nhìn sắc mặt của công chúa mà hành sự. Ngoại trừ tướng quân, ta chẳng còn ai để nương tựa.
Làm ngươi đau à? Không đau. Tướng quân cứ tiếp tục đi. Tướng quân, ngài không tò mò về tử cục của công chúa Đoan Dung sao? Mạng của nàng ta nằm trong tay gia tộc Vũ Văn. Gia tộc Vũ Văn sống, nàng ta sống. Gia tộc Vũ Văn mất, nàng ta cũng không thoát được. Tướng quân, ngài và ta cộng cảm. Nếu như ngài cũng cảm thấy đau, hãy để ta bôi thuốc cho ngài. Giang chỉ, ngươi hết lần này đến lần khác cố ý quyến rũ bổn hầu. Vậy ngài có cắn câu không? Nói cho ta biết, mục đích thực sự của ngươi là gì? Nếu như ta nói ta ái mộ tướng quân, nguyện vì ngài mà nghịch thiên cải mệnh, thì ngài có tin không? Ái mộ? Người khác có thể, sao ta lại không thể? Sau này, hãy yên phận làm mưu sĩ đi. Nếu còn đi trêu chọc Đoan Dung, đừng trách bổn hầu không khách khí. Vũ Văn Chiêu, tốt nhất là ngươi nên nghĩ ta là một nữ nhân không có não, hàm phú quý, yêu ngươi mù quáng. Tướng quân, e là mục đích cô ta tiếp cận ngài không đơn giản. Có cần thuộc hạ chỉ là chút thủ đoạn hạ đẳng thôi, không đáng lo ngại. Tiệc tẩy trần của tướng sĩ 3 ngày sau chuẩn bị thế nào rồi? Đều đã sắp xếp ổn thỏa. Tướng quân muốn sự diệt vong của gia tộc Vũ Văn nhất định có liên quan đến vụ án đó. Bổn hầu đang nghĩ là ai phản bội gia tộc Vũ Văn. Tướng quân nghi ngờ là người trong quân. Bổn hầu mời tới đều là con cháu đích hệ của gia tộc Vũ Văn. Nếu thật sự có kẻ bán đứng gia tộc, chắc chắn tử cục của hắn không giống với những người khác. 3 ngày sau, bổn hầu muốn lợi dụng Giang chỉ tìm ra kẻ phản bội hãm hại gia tộc Vũ Văn. Phu quân thay lòng thật rồi. Năm đó nhận thân ở hoàng cung, tướng quân vừa gặp đã yêu người, cầu xin hoàng thượng để cưới người, sao có thể thay lòng chứ? Chàng vì ả tiện nhân Giang chỉ đó mà làm mất mặt ta trước toàn phủ. Đây không phải là thay lòng thì là gì? Công chúa, tướng quân có lẽ chỉ ham mới mẻ, ta không muốn. Ta muốn trong mắt chàng chỉ có ta. Nếu ta không mạo danh thân phận công chúa của Ôn Chỉ, thì sao giới được tới Vũ Văn Chiêu? Nhưng đã giới tới rồi, chàng chỉ có thể có một mình ta là phu nhân. Tướng quân hiện giờ vẫn chưa chủ động nhắc đến chuyện nạp thiếp. Nó không chừng Giang chỉ vẫn chưa có chỗ trong lòng tướng quân. Công chúa, loại người như Giang chỉ quanh năm chỉ ở trong quân danh, e là ở trong quân ngũ đã có quan hệ bất chính từ lâu rồi. Ngươi có kế gì thì nói mau đi. 3 ngày sau là tiệc tẩy trần cho tướng sĩ sau trận chiến Đại Nguyệt. Đến lúc đó chúng ta có thể... Giang chỉ, ta sẽ cho ngươi biết tay.
Trong tiệc tẩy trần, Đoan Dung và Phù Dung âm mưu ra tay với người. Nếu đã như vậy, Đoan Dung, ta sẽ tương kế tự kế, phế một cánh tay của ngươi. Nào, cạn, nào. Rượu ngon, rót đầy đi. Bái kiến tướng quân. Hôm nay là yến tiệc tiếp đãi tướng sĩ, cứ xem như gia yến, không cần câu nệ, ngồi cả đi. Tạ ơn tướng quân. Nào. Thật sảng khoái, ta và ngươi cạn chén này, nào. Thật sự đã lâu không được ăn ngon như thế này. Cạn. Nào. Mấy ngày qua, trên dưới quân danh, ai nấy đều đường xa vất vả, phải ăn một bữa linh đình mới được. Tướng quân và phu nhân thật nhân ái. Đúng vậy, tương kính như tân. Nào. Hôm nay bổn hầu cần ngươi giúp ta xem tử cục của các tướng sĩ. Tướng sĩ được mời đến dự tiệc ngày hôm nay đều là đích hệ của gia tộc Vũ Văn. Xem ra Vũ Văn Chiêu là muốn tìm kẻ phản đồ phản bội gia tộc. Đúng là rượu ngon, đánh trận thật sảng khoái, phải đó. Lúc nô gia xem tử cục, cần ta và ngài tiếp xúc da thịt mới có thể thấy được ảo tượng. Không phải hắn. Không phải hắn. Cũng không phải hắn. Gia tộc Vũ Văn sụp đổ, đám đích hệ này đương nhiên sẽ thê thảm. Nhưng Ngụy Phong là người của ta. Ta đã xem tử cục của hắn rồi, hắn sẽ sống thọ tới già. Ngộ nhỡ hắn bị nghi ngờ là phản đồ thì sao? Các người đang làm gì vậy? Các người... Công chúa sao vậy? Lẽ nào là ta nhìn nhầm? Bổn cung nghe nói khi ngươi làm mật thám ở Đại Nguyệt đã truyền cho phu quân không ít tình báo quan trọng. Bổn cung thấy chén rượu đầu tiên của tiệc tẩy trần này nên là cùng ngươi uống. Tạ công chúa ưu ái, dốc sức vì tướng quân và gia tộc Vũ Văn là bổn phận của nô gia. Phẫn tam tán là loại tình dược mạnh nhất. Nữ nhân uống loại dược này nếu không được cùng nam nhân động phòng thì sẽ mất mạng vì sốt cao. Loại dược này mạnh thật, phát huy tác dụng ngay rồi. Phù Dung, Giang cô nương tử lượng không tốt, mau dìu cô ta đi nghỉ đi. Dạ. Phu quân rất coi trọng danh dự của gia tộc. Nếu Giang chỉ dâm loạn phụ tướng quân, chàng nhất định sẽ không bảo vệ ả ta. Tiện nhân ở trong đó thưởng cho các ngươi. Nhớ là hầu hạ ả ta cho thật tốt. Yên tâm, bọn tiểu nhân rất biết cách chiều tiểu nương tử. Đi. Tiểu nương tử, ta tới đây. Tiểu nương tử, ta tới đây.
Tiểu nương tử, đến nước này rồi, còn giả bộ trinh tiết liệt nữ gì nữa. Ngoan ngoãn đi, bọn ta sẽ hầu hạ nàng chu đáo. Nào, cạn chén, cạn chén. Sao lại nóng thế này? Phu quân, chàng thấy không khỏe sao? Không sao, Ngô Thủ, đỡ bổn hầu về nghỉ. Rõ. Tướng quân, vừa rồi ở trong điện ngài có vẻ không ổn. Có thấy chỗ nào khó chịu không? Ta thấy toàn thân nóng rang, tay chân mỏi nhừ, giống như trúng tình dược. Ả nữ nhân không yên phận này, đừng giả vờ nữa. Cứu mạng! Đúng thế, giả vờ cái gì? Cứu mạng! Đừng qua đây! Tiểu mỹ nhân, đừng giả bộ thanh cao nữa, ngoan ngoãn theo ca ca, đảm bảo nàng sẽ sung sướng. Tướng quân tha mạng, tướng quân tha mạng, tướng quân tha mạng, tướng quân tha mạng, tướng quân tha mạng. Dám đụng vào người của ta, ai cho các ngươi cái gan đó hả? Tướng quân tha mạng, tướng quân tha mạng, tiểu nhân không biết cô ta là người của ngài, tướng quân tha mạng, tướng quân tha mạng. Cuối cùng cũng đến rồi. Giang chỉ, ngươi vì muốn quyến rũ bổn hầu, đúng là không từ thủ đoạn. Phu quân, chàng đến rồi. Phu quân, chàng đến rồi. Phu quân, tướng quân, Giang chỉ là thê tử của thuộc hạ. Thê tử? Vũ Văn Chiêu, mùi vị bị người khác đùa giỡn, thấy thế nào? Giang chỉ, Ngụy Phong là phu nhân của ngươi, sao ta chưa từng nghe ngươi nhắc tới chuyện này? Nô gia chỉ là một mưu sĩ nhỏ bé dựa vào tướng quân để sống, sao xứng để ngài bận tâm chuyện nhà? Ngươi... Nàng thấy sao rồi? Dược tính lại phát tác à? Phu quân, ta trúng phải tình dược, khắp người nóng rang, chỉ có thể nhờ phu quân giải độc giúp ta. Là Phẫn Tâm Tán. Ta đưa nàng đi giải độc ngay. Đoan Dung, thứ mà ngươi mưu tính là danh dự của ta, còn thứ ta mưu tính là lòng tin của Vũ Văn Chiêu. Ngươi giỏi lắm Giang chỉ, dám ở trong phủ Tư Thông cùng nam nhân bại hoại môn phong. Ngươi giỏi lắm Giang chỉ, dám ở trong phủ Tư Thông cùng nam nhân bại hoại môn phong. Công chúa đang nói gì vậy? Nam nhân gì chứ? Bại hoại môn phong gì? Đã bị bắt giam tại trận rồi, ngươi còn diễn nữa sao? Công chúa đang nói gì vậy? Nô gia nghe không hiểu. Ngươi cùng giang phu dâm loạn phủ tướng quân, còn giả bộ vô tội mong được thương hại sao? Mọi người đều đang nhìn đó. Ngươi coi tất cả đều là kẻ ngốc sao? Giang phu, Giang chỉ không phải là thê tử của Ngụy phó tướng à? Không phải chứ, cô ấy không phải là người đó.
Nhìn bộ dạng của phu quân nhất định là đang rất tức giận. Ta thêm một bồi lửa nhất định có thể khiến tiện nhân này cút khỏi phủ. Giang Chỉ, mọi người đều đang nhìn. Người bên cạnh ngươi là Ngụy Thám Báo phải không? Chính là thuộc hạ. Công chúa, Ngụy Thám Báo là... Ta biết. Ngụy Thám Báo là đồng liêu của các tướng sĩ. Chuyện ngày hôm nay đều là lỗi của Giang Chỉ, không liên quan đến Ngụy Thám Báo. Công chúa, Giang Chỉ và Ngụy Thám Báo... Không cần cầu xin. Giang Chỉ quyến rũ tướng sĩ ở trong quân, dâm loạn phủ tướng quân, bôi nhọ danh tiếng của phủ ta. Người đâu? Phế chân của Giang Chỉ, ném ra khỏi phủ. Công chúa, Giang Chỉ và Ngụy Thám Báo là phu thê. Sao lại nói là quyến rũ chứ? Khẩn cầu công chúa minh xét. Khẩn cầu công chúa minh xét. Công chúa minh giám, Giang Chỉ là thê tử mà thuộc hạ hỏi cưới đàng hoàng. Cái gì? Sao có thể chứ? Bọn họ lại là phu thê. Xem ra chư vị đều đã biết quan hệ của hai người họ. Tướng quân, gia thê bị hãm hại hạ thuốc, đang lúc nguy kịch. Xin tướng quân cho ta đi cứu người trước, sau đó muốn đánh muốn phạt, thuộc hạ đều nhận. Ngụy Phong, ngươi tình sâu nghĩa nặng với cô ta, nhưng cô ta có như vậy với ngươi không? Tướng quân yên tâm, Giang Chỉ cô nương và Ngụy Thám Báo phu thê hòa hợp, vô cùng ân ái, bọn chúng ta đều chứng kiến. Tướng quân, gia nô đang lúc nguy kịch, cầu xin tướng quân cho phép phu quân cứu ta. Phu quân dù không kén chọn, cũng quyết không mê đắm nữ nhân đã xuất giá này. Giang Chỉ không thể gây đe dọa cho ta. Công chúa, thuốc này dược tính mạnh. Người cũng không muốn trong phủ xảy ra án mạng mà. Án mạng sao? Chuyện ta hạ thuốc e rằng bị bại lộ. Nếu đã như vậy, bổn cung và tướng quân cũng có lý nào lại ngăn cản. Đi đi. Tạ công chúa cứu mạng. Khoan đã. Tướng quân, giao thuốc giải ra đây. Thuốc giải? Thuốc giải gì chứ? Ta không muốn nhắc lại lần thứ hai. Tướng quân, là Phù Dung gọi bọn tiểu nhân tới, nói thưởng cho tiểu nhân một tiểu nương tử. Tiểu nhân hoàn toàn không biết cô ta đã trúng tình dược. Kẻ vi phạm quân kỷ, không cần giữ lại. Công chúa, cứu nô tỳ. Giao thuốc giải ra đây. Phu quân, Giang Chỉ trúng phải tình dược. Bọn họ vốn đã là phu thê. Ngụy Thám Báo đích thân giải độc cho cô ta là được mà. Dược này nếu trong nửa canh giờ không có thuốc giải, sẽ sốt cao mà tử vong. Công chúa, lẽ nào lại không biết? Chuyện này là sao? Chẳng lẽ Giang Chỉ bị công chúa hạ dược? Giang Chỉ tra tình báo của Đại Nguyệt, phải liều mạng mới quay về được. Sao vừa về đến phủ lại bị chính người mình giở trò thâm độc vậy? Công chúa làm vậy thật khiến các tướng sĩ lạnh lòng. Ta sống chung với binh sĩ suốt 1 năm, hiểu rõ bọn họ kiêng kỵ điều gì nhất. Làm lạnh lòng quân, ngươi thua chắc rồi. Giang Chỉ là công thần, nay tính mạng nguy kịch. Nếu người còn giấu thuốc giải thì chính là làm lạnh lòng tướng sĩ. Xin công chúa giao ra thuốc giải. Xin công chúa giao ra thuốc giải. Xin công chúa giao ra thuốc giải. Tiện tỳ, người dám qua mặt bổn cung làm những chuyện hãm hại trung lương. Người đâu? Lôi ra ngoài. Công chúa, cầu xin người đừng bỏ rơi nô tỳ mà. Lôi ra ngoài. Phạt trượng. Công chúa, đừng mà.
Xin hãy cứu nô tỳ. Nô tỳ đều là vì người mà. Thuộc hạ mạo phạm công chúa rồi. Ngụy Phong, mau đứng lên. Phù Dung chẳng qua là bị Đoan Dung sai khiến. Sao vừa rồi người không thừa thắng xông lên? Chuyện ngày hôm nay chỉ vì ghen tuông dụng vặt của nữ nhân chốn hậu viện, không thể lật đổ cô ta. Chi bằng nhân cơ hội trừ khử tay chân của cô ta. Thuốc giải. Đa tạ tướng quân đã đích thân đem tới. Giang Chỉ, ngươi được lắm. Vũ Văn Chiêu, lòng ngươi loạn rồi. Nếu người muốn hạ gục Vũ Văn Chiêu, sao lại còn làm giả phu thê với ta? Ta muốn khơi dậy lòng đố kỵ của hắn, để hắn chủ động cầu xin ta. Giang Chỉ, cô ta thật to gan, dám bỡn cợt ta. Cô ta dựa vào đâu mà nghĩ bổn hầu sẽ để cho một nữ nhân đã xuất giá đùa giỡn? Ngô Thủ, ngươi đi chọn một con vẹt đem tặng cho Giang Chỉ. Hãy nói đây là quà bổn hầu tặng mừng phu thê bọn họ được đoàn viên. Rõ. Con vẹt này có gì đặc biệt? Khi ở nước Đại Nguyệt, ta từng thấy loài linh cầm này, chúng luôn có đôi có cặp. Khi màn đêm buông xuống, một con sẽ bay về bên chủ nhân phục mệnh, con còn lại sẽ canh gác, thu thập tin tức. Đây là muốn giám sát chúng ta. Nếu đã vậy, chúng ta cứ thuận theo ý hắn, dạy nó nói vài câu mà hắn muốn nghe. Thuốc này không có lấy mạng người, nhưng sẽ khiến người ta rạo rực không yên. Hiện giờ hắn cộng cảm với ta. Đêm nay, ta muốn Vũ Văn Chiêu trằn trọc không yên giấc. Giang Chỉ. Phu quân, sao chàng tỉnh rồi? Phu quân. Bọn họ đã nói những gì? Phu quân,
Chỉ Nhi rất nhớ chàng. Chỉ Nhi ở trên giường chờ chàng, phu quân. Câm miệng, cút. Giang Chỉ, ngươi thật to gan. Biết rõ ta và ngươi cộng cảm mà còn hoang lạc cả đêm. Xin tướng quân tự trọng. Ta cùng phu quân hoan hợp. Có gì mà không được. Giang Chỉ, lúc trước khi ngươi quyến rũ ta, không nói những lời này. Lúc trước ta tỏ ý với tướng quân, chẳng qua chỉ là kế thoát thân. Trong lòng của ta chỉ có mình Ngụy Phong. Kế thoát thân? Vậy hắn có biết không? Không à? Bổn hầu rất mong chờ khoảnh khắc hắn nhìn thấy bộ mặt thật của ngươi. Đừng. Đừng. Quan tâm hắn vậy à? Nếu ngươi có thể khiến ta vui, có lẽ bổn hầu sẽ giữ bí mật giúp ngươi. Nếu như ta làm ngài vui, ngài đảm bảo sau này sẽ không nhắm đến Ngụy Phong nữa, không được dùng tính mạng, tiền đồ của chàng để uy hiếp ta. Giang Chỉ, ngươi thật biết nhẫn nhục vì đại cục. Nếu tướng quân vì đêm nay Giang Chỉ hoan hợp cùng phu quân mà trằn trọc không yên giấc, Giang Chỉ nguyện ý chịu phạt. Ồ, vậy ngươi nói xem, bổn hầu nên phạt ngươi thế nào? Giờ ta và ngài đã cộng cảm, quả thực là có nhiều chuyện bất tiện. Trong vòng 1 tháng ta sẽ không động phòng với phu quân. Nhưng mà cái gì? ta hy vọng ngài cũng có thể làm được. 1 tháng không động phòng với công chúa. Hoang đường. Dựa vào đâu mà ngươi nghĩ bổn hầu sẽ để ngươi khống chế? Đây là thứ gì? Ta trộm được từ trong phòng của Vũ Văn Chiêu. Đêm nay ta thấy hắn dùng thứ này với Đoan Dung. Đây là thuốc khiến người ta ảo giác đang động phòng cùng người khác. Loại thuốc đêm nay mạnh như vậy mà hắn lại nhịn được không chạm vào cô ta. Đúng là trời giúp ta rồi. Vậy ta sẽ một mũi tên trúng 3 đích. Phu quân, đừng đánh ta. Loại đàn bà không biết đẻ, ta cho cô biết tay. Ngụy Phong, chàng là đồ khốn. Lạ tỷ nhân Giang Chỉ, chàng bê đám hoa khôi vì ả ta mà thủ thân như ngọc, chàng có xứng với ta Cô không? về Ngụy gia 3 năm vẫn không đẻ được, cô muốn Ngụy gia ta tuyệt khẩu sao? Ta cứ ngỡ Ngụy Phong yêu thương ngươi lắm, quá ra lại thảm hại thế này. 3 năm rồi, cái bụng vẫn chưa thấy gì. Sao Ngụy Phong còn chưa bỏ ả? Người đang ám chỉ điều gì đây? Bổn cung vào phủ 3 năm mà chưa có con, vẫn nên bị bỏ sao? Công chúa tha mạng, nô tỳ không có ý đó đâu. Nào, mau đứng dậy. Không sao chứ? Người nói, bọn họ có tin không? Sẽ tin thôi. Cô ta sẽ chủ động tìm ta. Phu quân, chúng ta sinh một đứa con đi. Bổn hầu muốn ăn chay niệm Phật, cầu phúc cho các tướng sĩ tử trận trong trận chiến Đại Nguyệt. 1 tháng tới ta sẽ ngủ ở thư phòng. Buổi tối nàng không cần chờ ta. Phu quân, phu quân, phu quân. Ngụy Phong, chàng mê đắm hoa khôi vì ả ta mà thủ thân như ngọc. Chàng ấy bắt đầu thủ thân rồi. Không lẽ ở ngoài có người khác sao? Giờ ta và ngài bắt đầu cộng cảm, quả thực là có nhiều bất tiện. Trong vòng 1 tháng ta sẽ không động phòng với phu quân. Nhưng mà cái gì? ta hy vọng ngài cũng có thể làm được. 1 tháng này không động phòng với công chúa.
Đi, gọi Ngụy Phong tới đây cho ta. Dạ. Tướng quân đã đưa Ngụy thám báo tới. Ngụy Phong, đêm nay ngươi hãy ở ngoài canh gác cho bổn hầu. Rõ. Cô ta đang làm gì? Giang Chỉ đã tắt nến đi ngủ rồi. Cô ta cũng bình tĩnh đó. Không phải ngươi luôn miệng nói yêu Ngụy Phong sao? Sao mãi không thấy ngươi tới cầu xin bổn hầu tha cho hắn? Vũ Văn Chiêu đã liên tiếp gọi ngươi canh đêm 7 ngày liền. Vất vả cho ngươi rồi. Được phân ưu cùng công chúa là vinh hạnh của ta. Năm xưa nếu hoàng hậu không thương xót, ta và mẫu thân đã bỏ mạng ngoài phố từ lâu. Chỉ hận lúc hoàng hậu bị thích sát, ta còn quá nhỏ, không bảo vệ được người. Chuyện của mẫu hậu chắc chắn là có khuất tất. Chờ ta khôi phục thân phận, tra rõ chân tướng, sẽ đòi lại công đạo cho người. Công chúa, phía Vũ Văn Chiêu, chúng ta đang đợi gì vậy? Chính là đợi ngày hôm nay. Hôm nay là sinh thần của Đoan Dung. Ngày hôm nay ta sẽ khiến cho cô ta hoàn toàn thất vọng về Vũ Văn Chiêu. Tướng quân, công chúa tới mời. Chẳng phải đã nói với nàng ta 1 tháng tới ta sẽ ngủ lại thư phòng sao? Tướng quân, hôm nay là sinh thần của công chúa. Nói với Ngụy Phong, hôm nay không cần canh đêm. Rõ. Khoan đã, sau này cũng không cần trực đêm nữa. Rõ. Tướng quân. Giang Chỉ. Giang Chỉ, lúc này ngươi đến là để cầu xin cho Ngụy Phong sao? Không phải. Không phải. Ta đến là để cầu xin cho chính mình. Cầu xin tướng quân để Ngụy Phong tiếp tục canh đêm cho ngài. Tại sao? Là hắn làm sao? Ta thật sự không chịu nổi sự hành hạ của chàng. Chỉ khi Ngụy Phong canh gác cho ngài, chàng mới không đến tìm ta. Nếu tướng quân có thể giúp ta thoát khỏi bể khổ này, ta nguyện ý. Tướng quân, công chúa đang đợi ngài dùng bữa. Giang Chỉ, bổn hầu đã đợi ngươi 7 ngày. Ngươi đến muộn rồi. Một, hai, ba.
3 năm nay, chàng chưa từng quên sinh thần của ta. Đây là lần đầu tiên. Chàng có người khác thật rồi sao? Hãy hòa ly với Ngụy Phong đi. Sau này ta sẽ bảo vệ nàng. Bảo vệ ta thế nào? Ngài nguyện ý bỏ công chúa để lấy ta sao? Đoan Dung là công chúa, ta không thể bỏ nàng ta. Nhưng Giang Chỉ thì không muốn làm thiếp. Tướng quân chỉ là hứng thú nhất thời. Nếu một ngày công chúa có con với ngài, liệu ngài còn nhớ đến ta không? Nàng ta không thể sinh con cho ta. Đoan Dung, quả nhiên không ngoài dự đoán của ta. Hắn chưa từng chạm vào ngươi. Ta nhát gan lại tham sống, không muốn trở thành bia bắn cho công chúa, nhưng cũng tham lam muốn có ngài. Dẫu sao, quan lạc hôm nay ta chưa từng có được. Bái kiến công chúa. Mấy ngày trước, Giang Chỉ bị Ngụy Thám Báo đánh đập tàn nhẫn. Sao hôm nay tình cảm bọn họ lại tốt vậy? Ngụy Phong, chẳng phải ngươi mê đắm Hoa Khôi, ruồng bỏ Giang Chỉ rồi sao? Giờ bổn cung thấy ngươi lại vô cùng ân ái. Hồi bẩm công chúa, giờ Giang Chỉ đã mang thai con của ta. Nàng ấy đương nhiên là báu vật của ta. Ngươi mang thai rồi? Ngươi lui trước đi, ta có chuyện muốn hỏi cô ta. Yên tâm, bổn cung sẽ không làm hại cô ta. Giang Chỉ, thật không ngờ ngươi cũng biết cách quản phu quân đó. Nói đi, rốt cuộc là thế nào? Ngươi giả mang thai sao? Công chúa, ta cũng là bị ả Hoa Khôi kia ép đến đường cùng thôi. Phu quân vì ả ta mà giữ mình quên cả lưu sinh thần của ta. Để cứu vãn trái tim của chàng, ta chỉ đành dùng hạ sách này thôi. Có hiệu quả không? Công chúa vừa thấy rồi đó. Chàng ấy đã hồi tâm chuyển ý, đối xử với ta khác hẳn trước kia. Giả mang thai sớm muộn gì cũng bị lộ. Đến lúc đó đứa nhỏ bị sảy, người cứ đổ hết lỗi lầm lên đầu chàng ta. Chàng ta càng hổ thẹn thì càng yêu thương chiều chuộng người. Cách này của Giang Chỉ có thể giải quyết được vấn đề của ta. Giang Chỉ cô nương, tướng quân gửi tặng cho cô. Tạ ơn tướng quân. Nhìn kiểu dáng ngọc bội, chắc là một cặp. Công chúa thành công rồi. Hắn đã sa vào lưới tình. Sa vào thôi thì chưa đủ. Ta muốn làm hắn phát điên lên, mất kiểm soát, biến hắn trở thành con dao trong tay ta, chĩa vào Đoan Dung. Giang Chỉ. Giang Chỉ, sao nàng lại trốn tránh ta? Từ nay chúng ta hãy đoạn tuyệt đi.
Nàng muốn đoạn tuyệt với ta. Nàng coi ta là gì? Nàng nghĩ ta chỉ ham muốn thân xác của nàng phải không? Nếu không thì sao? Chẳng lẽ tướng quân ái mộ ta, ái mộ một nữ nhân đã xuất giá? Vũ Văn Chiêu, gia tộc Vũ Văn trọng danh dự. Một khi chuyện bị bại lộ, tướng quân có thể kê cao gối mà ngủ. Còn ta thì sao? Ta làm gì còn mạng để mà sống? Sao nàng biết ta không bảo vệ được nàng? Giang Chỉ! Giang Chỉ! Tướng quân đừng làm loạn nữa. Giang Chỉ! Giang Chỉ! Giang Chỉ! Giang Chỉ! Sao vậy? Giang Chỉ! Sợ bị hắn phát hiện à? Ngày mai ta sẽ điều hắn đi Đại Nguyệt. Tướng quân, cầu xin ngài tha cho Ngụy Phong. Hắn đối xử với nàng như vậy, nàng vẫn muốn bảo vệ hắn. Bởi vì chàng ấy là cha của con ta. Con ư? Tướng quân, ta có thai rồi. Tướng quân, công chúa mời ngài qua đó. Tướng quân! Ta chưa bao giờ thấy hắn mất kiểm soát như vậy. Vũ Văn Chiêu luôn tự cho mình là lý trí. Ta muốn hắn phát điên lên, mới có thể khơi dậy được dục vọng của hắn. Phu quân, phu quân, phu quân, ta có thai rồi, chàng sắp làm cha rồi. Nàng nói cái gì? Nàng nói nàng mang thai sao? Ừ. Tướng quân, lão phu vừa bắt mạch cho công chúa. Công chúa quả thực đã có thai. Sao có thể chứ? Phu quân, sao nhìn chàng có vẻ là không vui vậy? Phu quân, phu quân, phu quân. Cút đi. Dạ. Đi điều tra, xem Giang Phu rốt cuộc là ai. Rõ. Tiện nhân, cách của ngươi không hề có tác dụng. Công chúa là cành vàng lá ngọc, tay bị thương rồi, tướng quân sẽ xót lắm đó. Ta nghe nói người lớn lên trong dân gian, từ nhỏ đã chịu không ít khổ cực. Đôi tay này cứ đến mùa đông là lại bị nổi cước. Nô gia có một loại cao dược đặc chế rất hiệu nghiệm với vết cước của người đó. Đây là cao dược ta đặc chế, rất hiệu nghiệm với vết cước của tỷ. Tỷ thể hàng tay chân lạnh, người phải giữ ấm. Cũng lạ thật, vết cước này của ta chỉ có muội mới chữa khỏi được. Trước kia cũng có người từng quan tâm vết cước của ta, sau đó thì sao? Mất rồi. Một kẻ tiện nhân, cả đời làm nô tỳ hầu hạ ta chẳng tốt sao, lại cứ muốn leo lên đầu của ta ngồi,
Tất nhiên là phải. Ngươi đang làm cái gì vậy? Công chúa thứ tội, cao dược này phải thoa mạnh một chút mới phát huy được công hiệu. Rõ ràng bổn cung đã diễn rất giống rồi. Sao chàng ấy vẫn không tin ta? Nếu giả mang thai không thành, chi bằng hãy biến chuyện này thành thật đi. Nhìn thấy đứa bé ra đời, trái tim tướng quân dù là sắt đá cũng sẽ tan chảy thôi. Nàng nói cái gì? Nàng muốn ta giúp nàng mang thai ư? Sao? Không muốn à? Nhưng đó là phủ tướng quân, một tiểu thám hoa mới vào triều như ta, nào dám đắc tội chứ? Đừng quên, mũ quan hiện giờ của ngươi nhờ đâu mà có. Chuyện năm xưa ngươi cũng có phần. Người mà ta và Tam Cửu ra tay là do ngươi. Dọn xác. Nói nhỏ chút. Chúng ta là người cùng thuyền. Nếu ngươi chịu giúp ta, ta sẽ giúp ngươi thăng quan tiến chức. Nàng nói thật chứ? Tất nhiên. Loại dân đen như ngươi cũng xứng bàn điều kiện với ta sao? Tất cả những kẻ biết bí mật của ta đều không thể sống. Đoan Dung, quả nhiên đúng như là ta nghĩ. Kẻ sẵn sàng cấu kết hành ác với ngươi chỉ có Lý Thận. Tướng quân, kẻ này tên là Lý Thận. Trước khi vào cung nhận thân công chúa Đoan Dung, từng có hôn ước với hắn. Xử lý thật sạch sẽ. Bổn hầu không muốn có thêm đứa con quan nào nữa. Rõ. Vũ Văn Chiêu, Giang Phu đã đưa tới trước mặt ngươi rồi. Đừng làm cho ta thất vọng. Đoan Dung, con cờ cuối cùng mà ngươi có thể dùng được đã phế rồi. Ngụy Phong đâu? Đã làm theo chỉ thị của ngài, điều hắn đi Đại Nguyệt. Ngụy phu nhân đi tiễn hắn rồi. Là Giang cô nương đang tiễn hắn. Lần này Vũ Văn Chiêu phái ngươi đi Đại Nguyệt, vừa hay đón hai người đó về kinh thành. Có sự chỉ chứng của họ. Ta muốn xem thân phận công chúa giả mạo của Đoan Dung sẽ bị bại lộ như thế nào đây. Rõ. Công chúa ở trong phủ phải cẩn thận. Ừ. Trên đường đi nhất định phải cẩn thận. Tốt lắm. Hai người các ngươi quyến luyến không rời, khiến bổn hầu như đang chia rẽ quyên ương vậy. Tướng quân, Giang chỉ có thai, mong tướng quân có thể chiếu cố chăm sóc. Giang chỉ là mưu sĩ của bổn hầu. Bổn hầu tự khắc sẽ chăm sóc nàng ấy. Giang chỉ, quan hệ của chúng ta không phải nàng muốn cắt đứt là được. Hôm nay ta có thể đưa hắn đến Đại Nguyệt, ngày mai có thể đưa hắn xuống địa ngục. Tướng quân muốn thế nào để chịu tha cho chàng? Giang chỉ, Ngụy Phong chẳng phải người tốt, sao nàng lại cố chấp mê muội như thế? Vậy tướng quân thì tốt sao? Hôm qua ngài còn thề thốt nói rằng công chúa sẽ không mang thai con của ngài. Nhưng hôm nay, tin tức công chúa có thai đã truyền đi khắp phủ rồi. Nàng ấy đang ghen. Trong lòng nàng có ta. Ngô thủ, nói với phủ y, đứa con quan trong bụng Đoan Dung không cần giữ lại nữa. Rõ.
Lý Thận mất rồi. Là ai làm? Ngươi là ai? Ta là ai không quan trọng là ngươi muốn trở thành ai. Ngươi muốn nói gì? Ôn chỉ sắp vào cung nhận thân, trở thành công chúa tôn quý. Ngươi không biết sao? Ôn chỉ? Cô ta là công chúa? Người nhà ngươi nhiều lần sỉ nhục cô ta. Ngươi nghĩ sau khi nhận thân, cô ta có tha cho ngươi không? Vào cung nhận thân chỉ dựa vào một miếng ngọc bội. Chưa ai từng thấy dung mạo thật của công chúa. Người này có thể là cô ta, cũng có thể là ngươi. Ý của ngươi là ta có thể mạo nhận công chúa, thay ôn chỉ vào cung nhận thân sao? Chẳng lẽ là hắn? Người nói uống thuốc giả mang thai sẽ ức chế nguyệt sự. Tại sao bổn cung dẫn tới tháng? Công chúa có uống thuốc bỏ thai không? Không có. Hôm nay bổn cung chỉ uống một bát canh an thần do phủ thái y đưa tới. Là chàng. Là Vũ Văn Chiêu làm. Là Vũ Văn Chiêu làm. Hắn sao có thể dung thứ cho ngươi sinh ra nghiệt chủng chứ? Công chúa, không ai ghét bỏ con của chính mình. Trừ phi cái gì? Trừ phi đó không phải là con của hắn. Hỗn xược. Sao ta có thể tư thông với nam nhân khác? Lẽ nào thể chất của người đặc biệt không thể sinh con? Nói bậy. Cơ thể của ta vô cùng khỏe mạnh. Công chúa, chi bằng tìm nữ y thân thiết trong cung, kiểm tra lại cho người đi, đề phòng bất trắc. Mau đi truyền Lâm y nữ. Mẫu hậu có ơn với cô ta nhất định sẽ giúp ta. Rõ. Lâm y nữ, công chúa sao rồi? Công chúa không có gì đáng lo, chỉ là... Không lẽ bổn cung thật sự không thể sinh con sao? Người có thể sinh con. Có phải người từng uống thuốc giả mang thai hay không? Sao ngươi biết? Bởi vì người vẫn còn trong trắng, không thể mang thai. Vẫn còn trong trắng. Sao có thể chứ? Liệu Lâm nữ y có nhầm không? Công chúa và tướng quân đã thành thân 3 năm, sao có thể vẫn còn trong trắng được? Ta không nhầm được đâu. Trừ phi... Trừ phi cái gì? Trừ phi khi người cùng tướng quân động phòng đã dùng loại thuốc gây ảo giác. Loại thuốc này có thể khiến cho người ta sinh ra ảo giác như đang ân ái. Chẳng trách chàng khi nghe tin ta mang thai lại có thái độ đó. Quá ra chàng chưa từng chạm vào ta. Đoan Dung biết được người ngươi yêu vốn không hề yêu ngươi, thậm chí còn tính kế ngươi, có dễ chịu không? Xin Lâm nữ y giữ bí mật cho công chúa. Rõ, Di thần đã hiểu. Mời Lâm nữ y.
Lâm Nữ Y, vừa rồi bắt mạch cho Đoan Dung. Ngoài việc phát hiện ra cô ta vẫn còn trong trắng, chắc hẳn cô còn phát hiện ra bí mật khác. Sao Giang cô nương lại biết? Năm xưa Tiền hoàng hậu khó sinh, Lâm Nữ Y đã đích thân đỡ đẻ cho bà ấy. Công chúa thật sự có vết bớt hình hoa mai ở mé đùi trong. Bí mật này năm đó chỉ có ta và Tiền hoàng hậu biết, bệ hạ cũng chưa từng nghe. Sao cô lại biết? Bởi vì ta mới là công chúa thật có vết hoa mai đó. Người nói nếu bây giờ ta thú nhận với chàng ta chỉ giả vờ mang thai, thì có cứu vãn được trái tim của chàng không? Chuyện đã như thế này rồi, người vẫn chưa hiểu ra sao? Người gả vào phủ tướng quân 3 năm. Tướng quân chưa từng đụng vào người, cũng chưa từng yêu người, thì sao lại để tâm đứa bé là thật hay giả chứ? Không phải chàng không còn yêu ta, là chàng không diễn nữa. Công chúa, bây giờ không phải lúc quan tâm chuyện có yêu hay không, giữ mạng mới là quan trọng nhất. Ý của ngươi là sao? Lần đầu tiên gặp công chúa, ta đã xem tử cục của người rồi. Lúc đó ta còn chưa hiểu gì sao. Một công chúa tôn quý như người, tới cuối cùng lại có tử cục như vậy. Giờ thì nghĩ lại đã hiểu rồi. Tử cục như thế nào? Công chúa sẽ mất gì toàn thân lở loét. Hỗn xược, người dám nguyền rủa bổn cung sao? Cút đi, cút ngay. Đoan Dung, cao dược trị cước tai ta bôi cho ngươi, cộng hưởng với thuốc giả mang thai, sẽ khiến ngươi đêm đêm gặp ác mộng. Đến lúc đó, ngươi sẽ chủ động đến cầu xin ta. Nàng rất thích nó sao? Không phải là thích, mà là thương hại. Bị giam cầm trong lồng sắt, không có tự do. Thật đáng thương. Tướng quân. Giang chỉ, ta biết nàng trong cảnh ngộ khó khăn, tinh thần bất định. Nhưng có thể đừng dao động giữa ta và Ngụy Phong nữa được không? Ta... Ngụy Phong là kẻ cặn bã. Ta rốt cuộc có điểm nào không bằng hắn? Tướng quân rất tốt. Nhưng... Đứa bé sinh ra, ta sẽ nuôi. Bổn hầu từng nói với nàng, đứa bé của Đoan Dung không thể chào đời. Giờ nàng đã tin chưa? Tướng quân và công chúa vừa gặp đã yêu, sao không để công chúa hạ sinh đích tử cho ngài? Chuyện sinh con này, kẻ khác không ép được ta. Con của ta phải được sinh ra trong tình yêu đôi bên tình nguyện, chứ không phải sống cam chịu trong toan tính lợi dụng.
Giang chỉ, chọn ta, được không? Công chúa sẽ mất gì toàn thân lở loét. Hắn tới lấy mạng ta. Giang chỉ, Giang chỉ cứu ta, Giang chỉ cứu ta. Chẳng phải là Ngụy Phong đã bị điều tới Đại Nguyệt rồi sao? Nam nhân trong phòng ả là ai? Sao công chúa lại tới đây? Trong phòng ngươi có người sao? Không, không có. Sao giữa đêm người lại chân trần chạy đến đây? Đã xảy ra chuyện gì sao? Giang chỉ hoảng loạn như vậy, người nhất định đang trốn trong chăn. Công chúa, công chúa, tay của người. Sao lại như vậy? Cơ thể của bổn cung đang bị lở loét. Giang chỉ, người có cách đúng không? Mau cứu bổn cung đi. Công chúa, đừng vội. Giang chỉ, ngươi từng nói ta sẽ bị mất vì lở loét. Rốt cuộc là có phải thật không? Công chúa, đừng sợ. Nhưng ta vừa mơ thấy mình khắp người mọc đầy mụn loét. Có phải ta sắp tận số rồi không? Chỉ là một vết loét thôi. Ta bôi thuốc cho người rồi. Loại thuốc này sẽ thấm vào da thịt ngươi, hòa vào máu ngươi, khiến ngươi lở loét mà mất mạng. Giang chỉ, để ta ngủ cùng ngươi đi, được không? Cứ nhắm mắt lại là thấy ác mộng. Ta sợ lắm. Ngươi không muốn sao? Không có. Trong chăn có giấu người à? Không có. Trong chăn không có ai cả. Người này không lẽ nào là phu quân? Tránh ra. Giờ ta không còn ai để dùng nữa. Ta phải lừa ả giống như Ôn Chỉ, biến ả thành con chó của ta, làm việc dơ bẩn cho Chỉ ta. hái được từng này thảo dược, không đủ cho ta đổi lấy rượu uống. Ta nuôi thứ lỗ vốn nhà ngươi có ích gì chứ? Loại con quan nhạc về này sao bằng Dung Nhi chúng ta được? Ta đánh ngươi. Đi làm việc cứu tinh đi. Mẹ có biết đây là gì không? Gọi là kẻ tung người hứng. Hai người đóng vai ác, còn đóng vai thiện. Như vậy sau này cô ta mới hết lòng hết dạ hầu hạ chúng ta. Còn đúng là mưu mô. Mau đi đi. Cha! Ta phải dạy dỗ ngươi. Cha! Cha còn đánh Ôn Chỉ nữa thì lấy mạng con luôn đi. Dung Nhi, sao con cứ bảo vệ thứ tạp chủng này? Không sao rồi.
Sau này ta sẽ bảo vệ muội. Cha mẹ ta không coi muội là con gái ruột, nhưng ta coi muội là tỷ muội ruột. Công chúa, mặt của người, mặt của ta bị làm sao? Mặt của ta sao vậy? Bổn cung sẽ mất mạng vì toàn thân lở loét sao? Công chúa đừng sợ, vẫn còn cơ hội xoay chuyển tử cục. Người có cách sao? Công chúa, lúc ta xem tử cục cho người, thấy có 2 người không liên quan. Không biết người có biết họ không? Là họ sao? Chẳng lẽ ta bỏ mạng vì bị bại lộ thân phận? Người biết họ sao? Không biết. Đây là cha mẹ ruột của ngươi, sao ngươi lại không biết được? Không biết thì dễ giải quyết rồi. Ngươi có cách sao? Nếu đã là do 2 người này gây rối, vậy thì trừ khử bọn họ. Láo xược. Công chúa, xin chớ mềm lòng. Công chúa là cành vàng lá ngọc, sao có thể để 2 kẻ tiện dân này quyết định sinh tử? Nhưng mà nếu người tin tưởng ta, Ngụy Phong có thể giúp người loại bỏ bọn họ. Chỉ xin người điều Ngụy Phong về lại phủ tướng quân. Đại nguyệt nguy hiểm, ta chỉ cầu cho phu quân một chức quan an nhàn ổn định. Thì ra vì nam nhân của ả ta, lấy mạng bọn họ có thể thay đổi tử cục của bổn cung thật sao? Công chúa, bọn họ sống thêm 1 ngày. Những vết loét trên mặt người sẽ mọc thêm 1 vết. Tuyệt đối không được mang lòng từ bi Bồ Tát vinh hoa phú quý này. Bổn cung vẫn chưa hưởng đủ, không thể ra đi như vậy được. Nói với Ngụy Phong, hành động nhanh gọn, đừng để họ phải chịu khổ. Dạ. Tốt lắm. Tốt lắm. Cha, mẹ, có trách thì trách 2 người không phải dương tôn quý tộc, không thể cho con gái một cuộc sống con muốn. Chôn cất đi.
Công chúa, chuyện điều Ngụy Phong về phủ tướng quân. Yên tâm, lão phu nhân sắp về phủ rồi. Bổn cung sẽ nói với bà ấy. Phu quân hiếu thảo, sẽ nghe lời của bà ấy thôi. Tạ ơn công chúa. Tử cục của bổn cung có thay đổi không? Chúc mừng công chúa, tử cục đã đổi rồi. Bổn cung biết ngay mà, là hai kẻ khốn khiếp này bán đứng bổn cung. Chúc mừng đại thọ lão phu nhân. Mọi người ngồi cả đi. Mẫu thân, thọ yến hôm nay con chuẩn bị cho người một vài món đồ chơi mới lạ. Ồ, vậy sao? Là gì đây? Đám tiểu nhân đặc biệt tới để chúc thọ lão phu nhân. Chúc lão phu nhân phước như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Hay lắm. Mẫu thân, những thứ này chỉ là khai vị thôi, mà đã sắc hơn vẫn còn ở phía sau. Hay lắm. Trò ảo thuật này thú vị đó. Mẫu thân hài lòng là được. Lão phu nhân. Vũ Văn tướng quân, tiện dân Ôn Lương muốn tố cáo nghịch nữ Ôn Đoan Dung mạo danh công chúa, khi quân phạm thượng, mong lão phu nhân làm chủ. Các người nghịch nữ, súc sinh, đồ vô ơn. Hai người nghe rõ rồi chứ? Con gái của các ngươi vì vinh hoa phú quý không tiếc sát hại song thân. Đứa con gái như thế, các ngươi vẫn muốn bao che sao? Không được, không thể bao che. Uổng công nuôi nó, sao nó có thể? Hai người có hai con đường để chọn. Một là ta thả các người đi, chờ bị Đoan Dung diệt khẩu. Hai là theo ta chỉ chứng của ta, giữ một con đường sống. Bọn ta chọn cách thứ hai. Không hổ là người một nhà, vì tự bảo vệ mình, đến máu mủ ruột thịt cũng có thể bán đứng. Lão phu nhân, Vũ Văn tướng quân minh giám, phu thê bọn ta tuy chỉ là dân đen phố chợ, nhưng cũng hiểu quốc pháp thiên quy. Đoan Dung vốn dĩ chẳng phải công chúa gì hết, nó là con gái ruột của bọn ta. Nó vì muốn mạo danh công chúa mà còn có thể hại cả cha mẹ ruột của mình.
Loại lừa đảo lòng lan dạ sói này sao xứng gả vào Vũ Văn gia? Sao xứng hưởng vinh hoa phú quý đây? Lão phu nhân, không phải. Các người nói láo. Bổn cung chưa từng gặp các người. Bổn cung là công chúa. Bổn cung thật sự là công chúa. Ngươi là công chúa khỉ gì chứ? Lão phu nhân, tướng quân, liên quan đến huyết mạch hoàng thất, xin hãy mời người trong cung đến giám định thân phận thật giả của công chúa Đoan Dung. Là ngươi, chính là ngươi đã giở trò. Giang chỉ, đồ tiện nhân. Công chúa Đoan Dung không dám đối chất. Lẽ nào là mạo danh thật? Mạo danh công chúa là đại tội. Sao cô ta dám? Đến cả cha mẹ ruột cũng ra tay được. Loại người độc ác tàn nhẫn như vậy còn việc gì mà không dám làm? Hay cho một kẻ lừa đảo, ngươi không chỉ lừa gạt lão thân, lừa gạt Vũ Văn gia, mà còn phạm phải đại tội khi quân phạm thượng. Người đâu? Bắt trói kẻ lừa đảo này, tống vào địa lao. Phụ quân cứu ta. Phụ quân cứu ta. Ta biết sai rồi. Ta không nên lừa. Chư vị, hai kẻ này là gian tế của Đại Nguyệt trà trộn vào phủ tướng quân. Vừa rồi chỉ là những lời ly gián, mong chư vị chớ dội tin. Ta nói mà, ai dám to gan mạo danh công chúa chứ? Đúng, mạo danh công chúa là đại tội mất đầu. Ngô Thủ. Có. Đưa công chúa về nghỉ ngơi. Rõ. Đi thôi công chúa. Phu quân, chàng tin ta đúng không? Đoan Dung, ngươi kiêu căng hống hách, tư thông với nam nhân, ta có thể dung thứ. Nhưng sao ngươi lại ngu xuẩn như vậy? Chàng đã biết thân phận thật của ta từ lâu. Chẳng phải ta đã từng nhắc nhở ngươi, mạo danh công chúa thì được, nhưng phải xử lý sạch sẽ điểm yếu bên cạnh mình. Nhớ lấy, muốn mạo danh công chúa, phải biết che giấu điểm yếu của mình. Là chàng, Vũ Văn Chiêu. Là chàng xúi giục ta sát hại Ôn Chỉ, mạo danh công chúa. Chàng mới là kẻ đầu sỏ mà. Sao chàng lại đối xử với ta như vậy chứ? Sao chàng lại đối xử với ta như vậy? Vì ngươi tham lam. Phụ quân, bây giờ chỉ cần chúng ta lấy mạng tiện nhân Ôn Chỉ đó, thì sẽ không còn ai biết được thân phận thật sự của ta. Sau này ta vẫn sẽ là công chúa. Ta sẽ giúp cho phu quân, giúp sức cho gia tộc Vũ Văn. Bổn hầu thích hợp tác với người thông minh. Người quá ngu ngốc.
Phu quân, chàng đừng bỏ mặt ta. Ta nhất định sẽ nghe lời. Ta sẽ nghe lời mà. Đoan Dung, bổn hầu đã cho ngươi cơ hội, tự ngươi không biết nắm giữ. Bây giờ ngươi đã không còn bất kỳ giá trị lợi dụng nào nữa. Ngô Thủ, tướng quân, truyền tin ra ngoài, cứ nói công chúa Đoan Dung mắc tâm bệnh, cần tĩnh tâm tịnh dưỡng, không tiện tiếp khách. Rõ. Mục đích nàng đến Vũ Văn gia là vì Đoan Dung, đúng không? Ta cứ ngỡ tướng quân không yêu Đoan Dung. Không ngờ, ngay cả khi biết cô ta là giả mạo, ngài vẫn bảo vệ cô ta. Tướng quân quả là tình sâu nghĩa nặng. Tại sao lại làm như vậy? Bởi vì ta ái mộ ngài, mới đố kỵ cô ta, muốn thay thế Đủ cô rồi. ta. Đã đến nước này, nàng còn muốn dùng những lời này để lừa gạt ta? Tướng quân muốn biết điều gì? Nàng là ai? Ta là ai có quan trọng không? Ta khổ tâm tính kế, bày sự thật ra trước mặt mọi người, nhưng vẫn không địch lại được một câu nói của ngài. Đảo lộn trắng đen. Rốt cuộc nàng là ai? Không nói đúng không? Ngụy Phong. Hắn vẫn chưa khai sao? Tướng quân, hắn rất kín miệng. Tiếp tục dùng hình. Rõ. Đừng mà. Dừng tay. Cầu xin ngài tha cho Ngụy Phong. Ta cầu xin ngài. Đừng mà. Đừng. Đừng. Ta cầu xin ngài. Ta sẽ nói tất cả. Thả chàng ra. Giang Chỉ, nàng quan tâm đến hắn thế sao? Đại hình còn chưa tiếp tục, nàng đã không chịu được. Thật chẳng giống nàng chút nào. Thả chàng ra. Ta sẽ nói hết với ngài. Giang Chỉ, nàng thật sự rất yêu hắn. Tiếp tục dùng hình. Ta muốn nghe chính miệng Ngụy Phong nói. Rõ. Ta khai. Ngụy Phong. Ta và Giang Chỉ vốn không phải phu thê. Bọn ta giả làm phu thê, chỉ để thuận tiện hành sự, che giấu thân phận. Tướng quân đang hỏi thân phận thực sự của Giang Chỉ. Ngươi khai những chuyện không liên quan này làm gì? Để hắn nói tiếp. Rõ. Nếu các ngươi không phải phu thê thật sự, vậy chuyện Giang Chỉ có thai cũng là giả. Cô ấy giả mang thai chỉ là để lật tẩy bí mật của công chúa giả Đoan Dung. Các ngươi có thù với công chúa, thù sâu tựa biển. Ngụy Phong, ngươi dám phản bội ta? Ta đã nói với ngươi từ lâu, Vũ Văn Chiêu không dễ bị lừa. Ngươi nhất quyết không nghe. Giờ thì hay rồi. Đại thù chưa báo, đến mạng chúng ta cũng không giữ được. Giang Chỉ, vậy là những gì nàng nói và làm
đều là để trả thù Đoan Dung. Phải, Chưa từng có chút chân tình nào. trong lòng của ta chỉ có huyết hải thâm thù. Giang Chỉ, nàng lừa gạt chân tình của ta là để lợi dụng ta trả thù Đoan Dung. Phải, Giang Chỉ, nàng thật to gan. Tướng quân, hãy để thuộc hạ tra tấn cô ta. Thuộc hạ không tin, không tra được thân phận của cô ta. Giang Chỉ, Giang Chỉ. Tướng quân, thuộc hạ chưa hề dùng hình. Tướng quân, cô ấy không phải là Giang Chỉ, mà là Ôn Chỉ. Cô ấy mới là công chúa thật. Người nói nàng ấy là Ôn Chỉ. Nàng có thể là bất cứ ai, nhưng sao lại là Ôn Chỉ? người đâu? Lôi Giang Chỉ ra ngoài, đánh trượng. Rõ. Kẻ nào dám? Chiều Nhi, con hồ đồ rồi. Đã biết thân phận của cô ta, sao con còn bảo vệ? Cút ra ngoài. Mẫu thân, cả đời này con vì gia tộc Vũ Văn có thể từ bỏ chính mình, hy sinh cả hôn nhân. Chỉ một lần này thôi, con muốn cầu xin người cho con sống vì chính mình. Cô ta còn sống ngày nào, ta còn bất an ngày đó. Diệt cỏ tận gốc, đạo lý này không lẽ con không hiểu? Vì sao mẫu thân lại thấy bất an? Năm đó mẫu thân muốn giúp Di Mẫu lên ngôi hoàng hậu, tự ý làm chủ, thích sát tiền thái hậu. Nếu không gia tộc Vũ Văn, đâu đến mức vạn kiếp bất phục như bây giờ. Con, Lúc mẫu thân làm việc đó, có từng nghĩ đây là đại tội chu di cửu tộc không? nghịch tử, con dám vì một nữ nhân mà ăn nói với mẫu thân như vậy sao? Vì để giúp mẫu thân che giấu tội trạng, con dụ dỗ Đoan Dung ám sát công chúa. Nhưng ông trời bỡn cợt con, là để con đem lòng yêu cô ấy. Thiên kim danh môn, đích nữ thế gia, con muốn người nào mà chẳng có được. Cô ta giả bộ hiền lành, trong lòng đầy toan tính. Phải, nàng giả bộ hiền lành, trong lòng đầy toan tính, nhưng con chỉ cần mình nàng ấy. Con trúng tà rồi. Hai người là kẻ thù. Cho dù con bằng lòng, cô ta có chịu bỏ qua hay không? Vậy thì hãy giữ kín bí mật này, vĩnh viễn đừng để nàng ấy biết. Người đâu? Mẫu thân gần đây muốn thành tâm lễ Phật, đưa bảy đến Phật đường. Lão phu nhân mời. Nghịch tử, con muốn làm gì? Con muốn giam cầm mẫu thân sao? Được, được lắm.
Sao hả? Chủ nhân nhà ngươi nghĩ thông suốt rồi, muốn mượn bảo bối của ta để hành sự à? Hỏi nhiều làm gì? Không nên hỏi thì đừng hỏi. Quy tắc này ta hiểu. Đây là ô hương hoàng, bí mật do lão phu độc môn luyện chế. Hương thơm nó tỏa ra, có thể mê hoặc lòng người. Đeo nó bên mình, người đó sẽ chìm đắm trong tình ái, không thể dứt ra. Dùng như thế nào? Một sợi để chủ nhân nhà ngươi đeo, sợi còn lại tặng cho nữ tử mà ngài ấy thương. Chỉ vài ngày, nữ tử đó sẽ một lòng một dạ với ngài ấy. Giang chỉ. Ta làm sao thế này? Giang chỉ, nàng thấy thế nào? Cái này là gì? Phủ y nói, dạo này nàng thường gặp ác mộng, ngủ không yên giấc. Đây là an thần hoàng. Nàng đeo nó hàng ngày, có thể giúp an thần ngủ ngon. Thơm quá. Có thích không? Cái gì cơ? Ta. Vậy nên, nàng có thích ta không? Thích. Thích ai? Thích ngài. Tướng quân, cô ta đánh hạ nhân rồi chạy ra ngoài. Đoan Dung, ngươi dám làm càn. Ta biết người muốn hỏi gì. Người đoán không sai. Ta chính là Ôn Chỉ. Sao nào? Sợ rồi à? Gương mặt này của ngươi cũng chính là kiệt tác của ta. Ta đã nói với ngươi rồi. Ngươi sẽ mất mạng vì toàn thân lở loét là thật đó. Nhưng so với những gì ngươi đã làm với ta thì có thấm vào đâu chứ. Ngươi mượn thân phận ta ở trong phủ tướng quân hưởng thụ vinh hoa phú quý. Ta phải nằm nơi bãi tha ma lạnh lẽo. Ngươi có biết đêm đó ở bãi tha ma lạnh thế nào không? Đoan Dung, ta hận ngươi. Tham lam vô độ. Hận ngươi cướp thân phận hại mạng ta. Ta càng hận chính mình. Ngày đó đã mù quáng. Trao làm chân tình. Cha mẹ không coi muội là con gái ruột, nhưng ta coi muội như tỷ muội ruột. Tị thể hàng tay chân lạnh, phải chú ý giữ ấm. Xem kìa, lại nổi cước rồi nè.
Tướng quân, Đoan Dung mất rồi. Nàng muốn làm thế nào? Ta muốn để cô ta giống như ta năm xưa, bị ném ra bãi tha ma, nếm trải nỗi đau ta từng chịu đựng. Được, để ta sắp xếp. Ta có thể ở riêng với cô ta một lát không? Được. Tướng quân, thuộc hạ thấy Giang Chỉ có gì đó không ổn. Không ổn chỗ nào? Cô ta từ đầu tới cuối không hề nhắc đến việc nhận lại thân phận công chúa. Điều này không hợp lẽ thường. Ngài nói xem, cô ta gần gũi với ngài là vì ô hương hoàng này hay là đang diễn kịch? Thuộc hạ nhiều lời rồi, xin tướng quân thứ tội. Đưa Ngụy Phong ra đây. Rõ. Tướng quân, đã đưa Ngụy Phong tới. Ngụy Phong, ngươi nói xem, bổn hầu nên xử lý ngươi thế nào đây? Giang Chỉ đâu? Cô ấy đang ở đâu? Ngươi bán đứng nàng ấy rồi, còn vấn vương gì nữa? Ta thừa nhận, ta nhu nhược, nhát gan, mạn hèn không xứng với cô ấy. Nhưng người thực sự xót thương cho cô ấy trên đời này chỉ có mình ta. Đứng lại! Không được chạy! Đứng lại! Hai đứa nhãi ranh kia! Công chúa, người hãy trốn kỹ vào, tuyệt đối đừng lên tiếng. Ta dụ truy binh đi chỗ khác. Ngụy Phong, ngươi sẽ quay lại tìm ta chứ? Công chúa, tuyệt đối đừng chạy lung tung. Đợi ta quay lại. Công chúa, cầm lấy cái này. Nhớ kỹ, hoàng hậu đã mất. Chúng ta đang bị truy sát. Tuyệt đối không để lộ thân phận công chúa của người ra được. Biết rồi, ta sẽ không nói với bất kỳ ai. Ở đằng kia, đuổi theo! Khi ta quay lại chỗ đó, cô ấy đã biến mất. Những năm qua, ta luôn tìm kiếm cô ấy. Trời không phụ lòng người. Cuối cùng ta cũng tìm được cô ấy. Ngài có biết ta gặp lại cô ấy ở đâu không? Ở bãi tha ma. Hôm đó rõ ràng là ban đêm, nhưng ta chỉ thấy một màu đỏ rực. Đó là máu của cô ấy. Ngài nói xem, sao cô ấy có thể không hận? Sao? Đủ rồi. Không cần nói thêm nữa. Sau này ta sẽ yêu thương cô ấy. Còn ngươi,
Không cần ở đây làm chướng mắt ta nữa. Tướng quân, ngài đang làm gì vậy? Giang chỉ, sao nàng lại tới đây? Thu kiếm làm gì? Sao không lấy mạng hắn đi? Hắn là kẻ phản bội. Kẻ phản bội thì không xứng được sống. Giang chỉ, nàng không quan tâm hắn thật sao? Kẻ thù sát hại mẫu hậu ta cũng không xứng được sống. Ngô Thủ, đưa Ngụy Phong ra ngoài. Rõ. Giang chỉ, Đoan Dung đã đền mạng. Đừng sống mãi trong thù hận nữa được không? Nhưng mà Giang chỉ, nàng có bằng lòng làm thê tử của ta không? Đoan Dung tuy đã đi rồi, nhưng cô ta vẫn chiếm vị trí phu nhân tướng quân. Ta đã nói từ đầu, ta tuyệt đối không làm thiếp. Nếu ta để nàng thay thế Đoan Dung thì sao? Ta thay thế Đoan Dung? Ta có thể nói Ngọc Thanh đạo trưởng dịch dung cho nàng, thay cho nàng gương mặt Đoan Dung. Từ nay về sau, nàng chính là Đoan Dung, là phu nhân tướng quân danh chính ngôn thuận. Giang chỉ, Giang chỉ, Ngài rõ ràng biết là ta căm hận Đoan Dung đến mức nào, chán ghét cô ta ra sao, hận cô ta cướp thân phận của ta, hại tính mạng ta. Ngài còn muốn ta mang gương mặt của cô ta để sống tiếp sao? xin lỗi nàng Giang chỉ. Coi như là vì ta có được không? Ta biết cách này rất tàn nhẫn với nàng, nhưng hiện giờ đây là cách duy nhất có thể giữ mạng cho nàng, mà không khiến gia tộc Vũ Văn rơi vào cảnh nguy khốn. Rõ ràng ngài biết ta mới là công chúa thật sự bị đánh cắp thân phận. Ta biết cách này khiến nàng phải chịu ấm ức, nhưng ta sẽ dùng cả đời bù đắp cho nàng, cả đời yêu thương nàng. Hứa với ta, được không? Được, ta hứa với ngài. Đi. Thành rồi, thành rồi, thành công rồi. Thành rồi, thành rồi, thành công rồi. Cái gì thành công rồi? Ta đang dạy nó nói chuyện. Nó thông minh lắm. Học một lần là biết ngay. Nó chỉ tham chút thức ăn trên tay nàng thôi. Nếu nàng không có thức ăn, không biết chừng ngày nào đó nó sẽ phản bội nàng. Con súc sinh này không có lương tâm. Người mới không có lương tâm, người mới không có lương tâm. Ngươi là kẻ không có lương tâm nhất. Nàng xem, nó còn biết cãi nữa. Được rồi, đừng so đo với nó nữa. Tướng quân,
trước khi dịch dung thành Đoan Dung. Ta có một điều kiện muốn xin ngài đồng ý. Điều kiện gì? Chỉ cần là việc ta có thể làm được. Đừng nói một điều. Dù là 100 điều, ta cũng đồng ý. Ta muốn thành thân với ngài. Nàng nói gì? Nàng nói lại lần nữa đi. Ta sẵn lòng biến thành Đoan Dung vì ngài. Nhưng trước đó, ta muốn lấy thân phận Giang Chỉ, đường đường chính chính bái đường thành thân với ngài. Giang Chỉ, nàng nói thật không? Nàng có biết khi nghe nàng nói vậy ta vui thế nào không? Dù lời này là ta gạt nàng mà có được, nhưng vậy thì đã sao? Dù là giả dối, gạt cả đời cũng sẽ thành thật. Đạo trưởng, thuật dịch dung này có hại gì cho nàng ấy không? Tướng quân yên tâm, thuật dịch dung chỉ thay đổi kết cấu dung mạo, không làm tổn hại bên trong, không có hại cho cơ thể. Chuyện đại hôn chuẩn bị đến đâu rồi? Khởi bẩm tướng quân, việc trang trí hỷ đường, chọn giờ lành và các chuyện khác đã chuẩn bị xong rồi. Chỉ là cái gì? Thuộc hạ luôn cho rằng Giang Chỉ cô nương không thật lòng với ngài. Sự phục tùng của cô ta có lẽ còn có mục đích khác, mong tướng quân thận trọng. Ngô Thổ, có phải bổn hầu nuông chiều ngươi quá rồi không? Thuộc hạ cũng là vì tướng quân, mong ngài thận trọng. Hỗn xược! Tướng quân, xin hãy suy xét. Xem ra tướng quân đã nặng tình với nữ nhân đó. Lão đạo chợt nhớ ở Dược Dương Cốc có một loại đá thần kỳ gọi là đá tam sinh, có thể thử lòng người có tình. Thật sao? Chỉ cần tướng quân và nữ nhân đó mỗi người lấy một giọt máu nhỏ lên viên đá này, nếu hai người thật lòng yêu nhau, tâm đầu ý hợp, viên đá này sẽ nở ra hoa đồng tâm. Nếu là giả dối, đá sẽ không có động tĩnh gì. Lời đạo trưởng nói có thật không? Đây chính là cách thử lòng truyền đời ngàn năm của Dược Dương Cốc, không phải lão đạo bịa ra. Nếu tướng quân không tin, có thể sai người vào cốc kiểm chứng. Được. Tốt lắm. Hôm nay không có mặt tông tộc Cao Đường, không có khách khứa chúc mừng, chỉ có trời đất cùng nến đỏ chứng giám hai ta thành thân. Tướng quân là muốn làm gì? Đây là đá tam sinh. Người thật lòng yêu nhau, nhỏ máu lên hòn đá này, nó sẽ nở ra hoa đồng tâm. Tướng quân muốn thử lòng ta sao? Ta dùng ô hương hoàng làm nàng mê muội, lừa được hôn sự này, thì có tư cách gì để thử lòng nàng? Không phải ta muốn thử nàng, ta muốn để nàng thấu rõ chân tình của ta. Tâm ý của ta đối với nàng tuyệt đối không chút giả dối.
Sao lại như vậy? Tại sao? Tại sao chứ? Ta đã dùng cả thủ đoạn bỉ ổi như vậy. Sao nàng vẫn không yêu ta? Vì ngươi không xứng được yêu. Nàng nói cái gì? Nàng đã phát hiện ra từ khi nào? Ngươi còn nhớ ngày Đoan Dung mất không? Hắn đã hạ thuốc ta. Giang Chỉ, hãy bình tĩnh. Là giả, tất cả đều là giả. Tuyệt đối không để nó mê hoặc. Sự dịu dàng ân cần những ngày qua đều là giả dối. Mấy ngày này nàng luôn miệng nói thích ta, nói muốn gả cho ta. Đều là đang diễn kịch. Giang Chỉ, nàng hận ta vậy sao? Không ai lại đi yêu kẻ thù của mình. Kẻ thù? Kẻ thù? Làm sao nàng biết? Cũng nhờ con dẹt ngươi tặng ta. Nếu không, ta sẽ mãi mãi bị ngươi che mắt. Là chàng Vũ Văn Chiêu. Là chàng xúi giục ta sát hại Ôn Chỉ, mạo danh công chúa. Chàng mới là kẻ đầu sỏ. Sao chàng đã đối xử với ta như vậy? Là chàng Vũ Văn Chiêu. Là chàng xúi giục ta sát hại Ôn Chỉ, mạo danh công chúa. Chàng mới là kẻ đầu sỏ. Công chúa? Chẳng trách Vũ Văn Chiêu bao che Đoan Dung. Thì ra hắn là kẻ chủ mưu đứng đằng sau. Hôm nay chúng ta làm náo loạn thọ yến của lão phu nhân. Giờ Vũ Văn Chiêu bắt đầu nghi ngờ chúng ta rồi. Công chúa, cục diện hiện tại bất lợi cho chúng ta. Chi bằng chúng ta rút lui trước, tính kế lâu dài. Không. Ngụy Phong, ta muốn người trước mặt Vũ Văn Chiêu bán đứng ta. Tướng quân, cô ấy không phải Giang Chỉ, mà là Ôn Chỉ. Cô ấy mới là công chúa thật. Vì sao mẫu thân lại bất an? Năm đó mẫu thân muốn giúp Di Mẫu lên ngôi hoàng hậu, tự ý làm chủ thích sát tiền thái hậu. Nếu không gia tộc Vũ Văn đâu đến mức vạn kiếp bất phục như bây giờ. Mẫu hậu, món nợ máu gia tộc Vũ Văn nợ người, con nhất định sẽ đòi lại. Con muốn toàn tộc Vũ Văn phải bồi tán. Ta biết không giấu được nàng. Xin lỗi nàng. Xin lỗi sao? Vũ Văn Chiêu, ngươi chẳng qua gì bị bại lộ. Trong thâm tâm của ngươi đã từng có chút nào hối hận chưa? Giang Chỉ, Đừng chạm vào ta. Nếu không phải tộc Vũ Văn nhà ngươi tham lam quyền thế, sao mẫu thân ta bị hại bất thảm như vậy? Vũ Văn Chiêu, ngươi lo sợ công chúa thật trở về sẽ điều tra vụ án của Tiền hoàng hậu.
Ngươi cố ý xúi giục Đoan Dung vào cung nhận thân, rồi ngươi lại diễn một vở kịch vừa gặp đã yêu trên đại điện, nắm thóp Đoan Dung trong tay. Vũ Văn Chiêu, ngươi tính toán kỹ lưỡng, không hổ là thanh dao sắc bén của gia tộc Vũ Văn. Năm xưa mẫu thân ta phạm sai lầm, phạm phải đại tội tru di cửu tộc. Vì sự an nguy của toàn tộc Vũ Văn, ta không thể không làm những chuyện này để cứu vãn. Ta không được lựa chọn. Vì gia tộc Vũ Văn các người, ta từ nhỏ phải lưu lạc dân gian, lớn lên trong sự ngược đãi của Ôn gia. Cũng vì Vũ Văn Chiêu ngươi, ta bị Đoan Dung sát hại, dứt xác ở bãi Tha Ma, trở thành cô hồn dã quỷ. Những gì gia tộc Vũ Văn nợ ta, nợ mẫu thân ta, cả đời này cũng không thể trả hết. Nếu như khi đó ta biết là nàng, ta chắc chắn... Làm gì có nếu như. Ôn chỉ thật sự đã mất rồi. Giang Chỉ, hãy tha thứ cho ta. Ta có thể dùng cả phần đời còn lại để chuộc tội. Tha thứ cho ta, được không? Một kẻ thủ ác lại cầu xin sự tha thứ của nạn nhân. Vũ Văn Chiêu, ngươi không thấy mình rất nực cười sao? Có phải chỉ cần một ngày nàng chưa bỏ hận thù, chưa buông bỏ được quá khứ, nàng sẽ không đội trời chung với ta, đúng không? Sao ta dám quên chứ? Ta biết nàng rất hận ta. Không sao. Chỉ cần nàng có thể buông bỏ hận thù, quên đi những nỗi đau đó, ta vẫn có thể làm lại từ đầu. Đến nước này rồi, ngươi còn muốn dùng quyền lực để khống chế ta? Ngọc Thanh đạo trưởng, Ngươi muốn làm gì? đừng sợ Giang Chỉ, ta sẽ không hại nàng đâu. Đợi nàng tỉnh lại, sẽ quên hết hận thù, buông bỏ hết quá khứ, nàng sẽ trở thành thê tử của ta. Chúng ta sẽ lại ở bên nhau. Giang Chỉ, đừng sợ, ta và nàng cộng cảm. Nàng đau, ta sẽ đau cùng với nàng. Tướng quân, không xong rồi. Ngự Lâm quân đã bao vây phủ tướng quân. Ngự Lâm quân? Đó là thần binh của hoàng thượng, sao lại bao vây phủ ta? Ngự Lâm quân phụng chỉ lục soát. Gia tộc Vũ Văn ám sát tiền thái hậu, che mắt thánh thượng, tội ác tày trời, ban lệnh tống giam toàn tộc. Lâm nữ y, cô đến rồi. Công chúa, người chịu khổ rồi. Sao có thể chứ? Nàng chưa từng rời khỏi phủ tướng quân. Sao có thể?
Ngươi nhớ thi thể của Đoan Dung chứ? Bị ngươi ném ra bãi tha ma đó. Bức quyết thư mà công chúa gửi đi viết rõ tội ác của gia tộc Vũ Văn. Ta đã trình lên hoàng thượng. Di mẫu ngươi đã khai nhận năm xưa cùng Vũ Văn lão phu nhân âm mưu thích sát tiền hoàng hậu. Thì ra nàng đã chuẩn bị cả rồi. Ta và ngươi từ nay không còn liên quan. Vậy việc nàng thành thân với ta Chỉ là để kéo dài thời gian thôi. Giang Chỉ, nàng thắng rồi. Gia tộc Vũ Văn sụp đổ rồi. Nàng được toại nguyện rồi. Chuyện này là sao? Mưu hại tiền hoàng hậu, tội ác tày trời, tự tạo nghiệp không thể sống mà. Công chúa tới rồi. Công chúa tới rồi. Đúng vậy, ngươi xem. Công chúa tới rồi. Ta cứ nghĩ hôm nay nàng sẽ không đến. Vũ Văn Chiêu, ngươi có hối hận không? Đã thua thì là thua. Làm gì còn chỗ cho sự hối hận chứ. Ta không có lỗi với gia tộc Vũ Văn. Còn về nàng, Giang Chỉ, hôm nay ta dùng mạng này trả nợ máu cho nàng. Không còn nợ nàng nữa. Rất tốt. Hành hình. Nếu mạng ta có thể rửa sạch tội nghiệp thì cũng đáng. Chỉ mong kiếp sau có thể giữ thân trong sạch, gặp lại nàng lần nữa. Tướng quân cẩn thận. Vũ Văn Chiêu, sinh tử do trời định, tử cục khó thay đổi. Từ ngày các ngươi phạm phải tội ác tày trời, án hành hình này đã là kết cục định sẵn. Nhìn thấu tử cục của kẻ khác. Vậy ngươi nói xem, tử cục của bổn hầu là khi nào? Tướng quân sẽ bỏ mạng ở pháp trường Kinh Thành bởi hình phạt trảm quyết. Ta ở điểm bắt đầu của câu chuyện nhìn kẻ thù của mình từng bước tiến đến bước đường cùng.
ta dám dùng sức của một người, đối kháng với cả đại tộc thế gia, bởi vì ta biết rằng ván cờ này